Trong chuyến đi này, bên cạnh những bãi biển rực nắng và những buổi cắm trại ấm áp, mình còn tìm được một nơi thật đặc biệt. Một nơi chữa lành đúng theo cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Mời bạn cùng tôi bắt đầu chuyến tham quan này nhé. Trước tiên, mình muốn đính chính một thông tin ở tập trước. Koala Sanctuary không thuộc hệ thống Ingenia như mình từng nhắc, mà được vận hành bởi Port Stephens Council phối hợp cùng Port Stephens Koala. Ingenia chỉ là đơn vị tài trợ đồng hành. Như bạn đã xem trong tập trước, Ingenia là điểm dừng chân giữa rừng và biển, nơi có đủ lựa chọn lưu trú từ lều, caravan đến cabin và villa, nơi gia đình mình đã có những kỷ niệm thật khó quên. Còn hôm nay, chúng ta sẽ cùng bước vào Koala Sanctuary, nơi những chú koala bị thương được chăm sóc, hồi phục và tìm về cuộc sống an yên. Đây sẽ là một ngày thật ý nghĩa, các con vừa học vừa chơi, còn mình được lắng nghe những câu chuyện hồi sinh đầy cảm động. Ngay từ cổng vào, bạn sẽ thấy hai khu vực riêng biệt. Một bên là quầy vé cho khách tham quan và một bên là quầy lễ tân cho khu glamping dành cho ai muốn ngủ lại giữa rừng xanh. Hôm nay, mình chỉ ghé thăm khu bảo tồn, nơi bạn có thể chạm đến đặc sản chỉ có ở nước Úc, những chú gấu túi koala. Big grey building at the end is the Koala Hospital to mark off, and on the back there are questions all about koalas. You'll find the answers along the way, and each answer will spell out a mystery phrase. And if you bring those back to Ở quầy vé, các con được khuyến khích tham gia trò Scavenger Hunt, một dạng đi tìm kho báu, và thông qua trò chơi để biến chuyến tham quan thành một cuộc phiêu lưu nho nhỏ. Mỗi manh mối lại mở ra một câu chuyện mới, khiến các con vừa học vừa chơi và không ngừng tò mò về thế giới của loài động vật đáng yêu này. Koala có thể ngủ từ 18 đến 20 tiếng mỗi ngày, không phải vì lười, mà vì lá bạch đàn chúng ăn có rất ít năng lượng, nên ngủ là cách tiết kiệm sức. Koala Sanctuary không ồn ào, cũng chẳng có trò vui náo nhiệt. Ở đây, sự tĩnh lặng lại chính là món quà để những chú gấu túi được sống trong cảm giác an toàn nhất. Bước vào bên trong, mình có cảm giác như đang đi qua từng trang sách bằng hình ảnh. Mỗi khu vực lại mở ra một câu chuyện, từ tập tính sống trên cây bạch đàn, cách koala di chuyển và tìm thức ăn, đến những hiểm nguy mà chúng đang đối mặt như cháy rừng hay mất dần môi trường sống. Dù mọi người hay gọi là gấu koala, nhưng thật ra chúng không phải gấu. Koala thuộc nhóm thú có túi và họ hàng gần nhất chính là wombat. Điều khiến mình bất ngờ là khu tham quan không đưa bạn đến ngay với những chú gấu túi. Thay vào đó, hành trình bắt đầu bằng những bức tượng, bản thông tin và hoạt động tương tác nhỏ cho trẻ em. Tất cả như một lời nhắc: hãy chậm lại, dành chút kiên nhẫn, bởi những bạn gấu túi thật sự chỉ xuất hiện ở bên trong, nơi chúng được bảo vệ, Trong này nó nói gì vậy con? và tìm lại sự an yên của riêng mình. Con koala mà đã bị thương, sau đó nó hồi phục lại và nó còn phải quay lại tới nhà của nó. Ở đây có phải là con đó không? Dạ, nó là một cái hình của Con đó tên gì vậy con? Casey. Xen lẫn giữa không gian xanh mát của cây rừng là những căn lều glamping thấp thoáng, một kiểu sống hoang dã quý tộc giữa thiên nhiên. Dù không ở lại, nhưng nhìn qua mình thấy cũng rất thú vị. Nếu bạn đã trải nghiệm qua glamping thì chia sẻ thêm cho mình biết nhé. Chúng ta đang trên đường đến với trái tim của khu bảo tồn, Koala Hospital. Đây là nơi những chú koala bị thương sau tai nạn giao thông hay mất đi mái nhà vì cháy rừng được đưa về để chữa trị và tìm cơ hội trở lại rừng xanh. Mỗi năm, nơi này tiếp nhận hàng trăm trường hợp cấp cứu. Có bạn được băng bó vết thương, có bạn phải trải qua nhiều tháng hồi phục. Những khu nhà nhỏ giản dị kia chính là phòng bệnh. Nơi đây, từng nhịp thở, từng giấc ngủ của koala đều được theo dõi cẩn thận. Dù hôm nay không gặp được lúc các bác sĩ đang làm việc, nhưng chỉ cần nhìn những trang thiết bị cũng như những dãy chuồng nhỏ yên tĩnh cũng đủ để cảm nhận được cả một tình yêu thương thầm lặng. Nhưng sau khi điều trị, cũng có một số bạn koala đã không còn khả năng quay về tự nhiên.
Chúng sẽ được ở lại khu bảo tồn này, trở thành những cư dân đặc biệt. Mỗi bạn có một câu chuyện riêng, một hành trình mất mát nhưng cũng tràn đầy hy vọng, chờ chúng ta lắng nghe. Và đây là khu vực cuối cùng, nơi ở dành cho những bạn qua là không còn cơ hội quay về rừng xanh. Có bạn từng bị tai nạn giao thông, đôi mắt giờ chỉ còn một bên sáng rõ. Có bạn vì cháy rừng mà mất đi đôi tay khỏe mạnh để leo trèo. Và cũng có những bạn đã quá yếu, không thể tự tìm thức Con ăn nói trong này tự nghe. nhiên nữa. Con này tại sao bị mù vậy con? Tại vì đụng vào cái xe vô mặt. À, đụng vô mặt luôn, cho nên nó bị mù một mắt bên trái. Cho nên bây giờ là người ta nuôi nó trong này luôn. Con này ở đâu? Ở đây lâu không con? Con này ở đây 8 năm rồi. À, người ta nuôi nó 8 năm rồi. Nó chắc là phải ở đây luôn. Tại cái nó bị cái não nó bị Bị thương. rồi cái mặt bên trái á, bị mù. Ở đây, các bạn được chăm sóc trọn đời như những cư dân trong một ngôi làng nhỏ yên tĩnh. Mỗi gốc cây là một mái nhà, mỗi tán lá là một chốn nương thân. Nhìn chúng khép mắt ngủ yên hay khẽ ôm lấy thân cây, mình có cảm giác như nơi này chính là một ngôi nhà hưu trí đặc biệt, nơi những vết thương được xoa dịu và cuộc đời vẫn tiếp tục theo một cách thật bình an. Cả khu bảo tồn này thơm thoang thoảng mùi lá bạch đàn. Đây chính là nhà bếp và cũng là ngôi nhà của koala. Chúng cực kỳ kén chọn. Trong hàng trăm loại bạch đàn ở Úc, koala chỉ ăn được khoảng 40 đến 50 loại. Điều đáng quý hơn cả là hầu hết đội ngũ ở đây là các tình nguyện viên. Nhiều người đã về hưu, dành thời gian và tình yêu thương để chăm sóc loài vật đặc biệt này. Họ âm thầm làm việc, nhưng trong từng hành động nhỏ đều chứa đựng sự kiên nhẫn và dịu dàng. Họ chăm sóc từng chú koala, kể lại câu chuyện cho du khách và bằng cách nào đó họ truyền đi sự ấm áp, khiến bất kỳ ai ghé thăm cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn. On the park, but most of the time they have different markings and they look a bit different. So if we see carefully, we can see the difference between the koalas. Yeah. But sometimes when they're high up, it's very hard. Bạn hiếm khi thấy koala uống nước. Hầu hết lượng nước của chúng đều đến từ lá bạch đàn, cũng chính là nguồn thức ăn chính. Ngắm nhìn những chú koala tìm lại sự an yên sau nỗi đau, mình chợt nhận ra trong cuộc sống luôn có những điều tốt đẹp hiện hữu. Sự gắn kết từ tình yêu thương, không phân biệt giống loài hay chủng tộc. Chính sự thấu hiểu và sẻ chia khiến thế giới này tràn đầy hy vọng. Bởi mỗi khi ta giang tay chữa lành cho một sinh linh khác, cũng là lúc ta đang xoa dịu và nâng niu tâm hồn mình. Ở nơi này, con người và thiên nhiên lặng lẽ chở che cho nhau để nhắc chúng ta rằng đôi khi chỉ cần một sự nâng đỡ dịu dàng cũng đủ để bắt đầu một sự hồi sinh. Khác hẳn với sự náo nhiệt ở Irukandji, Koala Sanctuary không chỉ là một điểm tham quan. Đây là nơi để học về sự sẻ chia và niềm hy vọng. Và cũng là nơi nhắc mình rằng mỗi chuyến đi luôn mang lại nhiều hơn những gì ta mong đợi. So the answer is fingerprints. Good job. All right, now you can keep those, and I'm going to give you some. Nếu bạn yêu thích những hành trình chậm rãi và an yên như thế này, hãy đăng ký kênh và nhấn vào chuông để cùng đồng hành với tụi mình trong những hành trình tiếp theo nhé. Trong những chuyến đi cùng gia đình, có lúc mình nhận ra mình cũng cần một chút khoảng lặng, một khoảng me time để lắng nghe chính mình. Hẹn gặp lại bạn trong tập tuần sau. Chúc bạn một ngày thật hạnh phúc và an yên.